Nào không ăn mic nha. Ăn rồi pha mẹ ăn tí đấy, ta tay vào món ăn. Đây không này nhá, không này nhá. Nào làm đây. Việc của con này với hôm nay cũng về đánh nhau hết. Thành Chạm một tí nó cái kêu lục cộp trong như à.
ngồi kiểu ngồi thích bụng này. Con từ nhà bà chuyển con cái ôi ôi mắc rồi, đẩy ra đi, mắc rồi. Nó biết dùng nó xoay này cặp Tối hôm qua nó móc cái ngô của Hưng, cứ một ngày phập phập. Em của bà đầu thì bé, bụng thì to, béo út. đây. Em của bà nhiều bỏ nữa, bắt rồi bao nhiêu, nằm im cho nó. Im mà im rồi. Ăn. Nào.
Nào, không nếm vào. Này. Đây. Xem lá thôi lên thử. Ừ. Ăn lên này. Canh. Để gắp cái xương cho vào đây cho nó ăn. Mai đi học. Để cho nó ăn. Đi học thì cái mồm để bớt một tí. Suốt ngày lúc nào cũng thấy nhá. Chắc thì tuần nào cũng có ở trong sổ bài. Có trong sổ bài thì mới có là người đã nhắc như thế. Nhưng sổ bài không có làm sao rồi thì đã được gửi tên. Lỗi không như sửa bài. Sổ bài làm sao được thầy đã biết. Sinh hóa này. Thì các cô chán thì chẳng ghi sổ bài. Cái chân hay phải nhắc bao nhiêu lần là đi phép ở nhà đập. Muối không?